em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ cùng nhau đi phân tích chi tiết về cái cô làng nữ chiến thần tự do, một trong số những sĩ quan mới xuất hiện ở quầy rượu trong tuần vừa qua. Ok. Rồi, đây là giao diện cơ bản về cô nàng này, một trong số những cô làng mặc bộ đồ chiến binh của thời kỳ phục hưng của Pháp thì phải. Đúng không? Và cô làng này là một trong số những cô làng của 300 ngày, của máy chủ 300 ngày chúng ta mới có. Và để sở hữu được cô nàng này thì chúng ta sẽ cần phải mở khóa nó ở trong quầy rượu. Vậy là cô là một trong số 4 cái sĩ quan mà chúng ta có ở trong quầy rượu, bao gồm là 2 sĩ quan pháo binh, 1 sĩ quan xe tăng và 1 sĩ quan của không quân. Ok. Rồi thì chúng ta sẽ cùng nhau đi chi tiết hơn về những cái bộ thuộc tính của cô. Cô nàng này có 3 cái cặp thuộc tính rất là quan trọng. Một là dành cho pháo binh, tức là đây là một sĩ quan pháo, và sĩ quan pháo này có khả năng chiến đấu ở trên chiến trường. Và cái thứ ba là cô nàng này có sở hữu khả năng tấn công rất là cao. Vậy chúng ta sẽ cùng xem chi tiết hơn về bộ kỹ năng của cô nàng này nhé. Trước tiên về kỹ năng chiến thuật, chúng ta sẽ có một cái bộ hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan lên đến 2000, một con số rất lớn, và có thời gian giảm thời gian lốt đạn đi 15% nữa trong 8 giây. Và 15% này ví dụ như là pháo của anh em bắn 3 giây bắn một viên thì nó sẽ giảm 15% nữa, còn đâu đó còn 2 mấy giây ấy thì nó sẽ bắn nhanh hơn. Và nếu như bắn vào cùng một mục tiêu và không bị ngắt quãng thì cứ 8 giây là đều được hưởng 15% rồi thật là tuyệt vời. Cái kỹ năng thứ hai là tăng cường hỏa lực cho tất cả các đơn vị pháo lên đến 40%. Wow, một cái con số cực kỳ lớn. Trước đây mình chỉ thấy lên đến 30% là đã lớn lắm rồi, bây giờ lên đến 40%, xứng đáng để đầu tư rồi. Và cái kỹ năng thứ ba là một cái kỹ năng mà câm lặng, giống như là một bảng lông cấp của Mary, thì khiến cho sĩ quan của đối phương sẽ phải bị delay skill đi 2 giây. Điều đó đồng nghĩa với việc là nếu như mà anh ta cần 8 giây để tung ra một phát skill thì bây giờ ăn trọn vẹn cái này thì sẽ cần 10 giây. Và lưu ý là anh ta sẽ có 25% cơ hội chứ không phải bắn phát nào cũng bị, đúng không? Và chúng ta sẽ chỉ có thể kích hoạt được mỗi 4 giây, cũng là bá lắm rồi. 25% có nghĩa rằng là cứ 10 phát bắn thì chúng ta sẽ có 4 phát nhỉ. 10 phát bắn thì sẽ có 4 phát là gây ra câm lặng. 4 phát này là 4 phát liên tiếp thì cũng quá là tuyệt vời. Rồi, cái kỹ năng thứ ba là một kỹ năng cũng rất là đặc biệt ở chỗ là cô nàng này tăng sát thương. Anh em lưu ý, tăng sát thương lên 35%, sát thương cho những đơn vị mà có độ bền lớn hơn độ bền pháo mà cô ta đang chỉ huy. Điều này có nghĩa là ví dụ như là các đơn vị về xe tăng, các đơn vị về trực thăng thì sẽ có nhiều độ bền hơn so với đơn vị về pháo, do đó là nó sẽ tăng cường cái phần sát thương hơn nhỉ. Và kỹ năng thức tỉnh là một cái kỹ năng mới. Cái kỹ năng này nó cũng giống như kỹ năng của Antonia Shevchenko, đó là tăng tầm xa cho các đơn vị pháo lên 1 ô, lưu ý là tối đa 1 ô. Điều này có nghĩa rằng là nếu như chúng ta triển khai cả Antonia Shevchenko và cô nàng này lên một đơn vị pháo thì sẽ chỉ được tối đa là 5 ô. Còn đối với việc triển khai lên dàn phóng tên lửa hoặc là pháo chống tăng thì cũng chỉ được tối đa là 4 ô thôi. Điều đó có nghĩa rằng là chúng ta sẽ bị phế đi mất một skill nếu như triển khai 2 cô nàng này vào cùng một chỗ. Điều đó thì để chúng ta có thể là hình thành lên 2 cái đơn vị pháo đều là 5 ô, quá là tuyệt vời rồi nhỉ. Rồi thì đó là toàn bộ tổng thể về cái kỹ năng của cô nàng này. Và một lời khuyên cho anh em là nếu như chúng ta có điều kiện đầu tư thì cô nàng này là rất là xứng đáng để đầu tư. Nó cũng xứng đáng giống như mà là bác sĩ điên vậy, hoặc là giống như là thần kiếm quốc gia, đều là những sĩ quan rất là đáng giá bởi vì là nó ở trong quầy rượu. Còn đối với những anh em nông dân cày chay và chúng ta không có điều kiện để đầu tư vào cô nàng này thì chúng ta có thể cân nhắc là kiếm đến 10 tượng sĩ quan để có thể làm được nhiệm vụ sĩ quan hàng ngày. Nếu như chúng ta có điều kiện đầu tư hơn thì chúng ta chỉ cần 180 tượng vàng của cô nàng này là đủ rồi anh em ạ. 180 tượng vàng của cô nàng này, sau đó chúng ta lại chuyển sang một cái sĩ quan khác để chúng ta có thể đẩy một skill lên đến tối đa có thể, được chưa?
Rồi, tại sao mình lại nói như vậy là bởi vì ở trong phiên bản 7.0 tới đây thì chúng ta sẽ có khả năng là học tập skill, tức là chúng ta sẽ biến cái cô nàng nữ thần tự do này là một huấn luyện viên, và mình sẽ dùng cái kỹ năng mà mình học được cao nhất của cô để cho các sĩ quan khác học. Và cái kỹ năng mà mình recommend anh em ở đây đấy chính là cái kỹ năng về tăng cái hỏa lực dành cho các đơn vị pháo lên đến 40%. Anh em có thể chọn kỹ năng này, hoặc là nếu như mà chúng ta thiên về đối đầu với các đơn vị xe tăng thì chúng ta cũng có thể chọn kỹ năng này để triển khai cho pháo chống tăng khi mà đối đầu với các đơn vị về SH chẳng hạn, thì nó cũng cực kỳ là đáng giá. Đó, một trong hai cái kỹ năng này đều tuyệt vời. Thì mình chỉ cần đâu đó từ 180 tượng đến 360 tượng thôi. Đấy, thì nông dân cày chay thì chúng ta cố gắng lấy 180 tượng và đầu tư vào một trong hai kỹ năng này là đủ rồi. Sau đó chúng ta sẽ cho cái kỹ năng này cho Antonia Shevchenko học tập. Đó, đây ví dụ như thế này. Cái cặp bài mà anh em cày chay vẫn hay sử dụng đấy chính là Antonia Shevchenko cộng với lại là cỗ máy tác chiến. Thế thì Antonia Shevchenko sẽ là người học cái kỹ năng này để tăng 40% sát thương lên, hỏa lực lên nhá. Đấy là kỹ năng thứ nhất. Kỹ năng thứ hai là chúng ta có thể học cái kỹ năng đặc biệt của anh chàng Thiên Lý Nhãn. Cái kỹ năng Thiên Lý Nhãn này nó cực kỳ là tuyệt vời để giúp cho Antonia Shevchenko có khả năng giảm cái thời gian tung ra quả đạn pháo, tung ra lộ kỹ năng ít hơn. Với 12,5% thì đâu đó nó sẽ chỉ còn khoảng độ hơn 6 giây, gần 7 giây thôi là đã tung ra một quả đạn pháo đập từ trên trời rơi xuống rồi. Đấy, thì đây là cái kỹ năng tuyệt vời dành cho Antonia, và Antonia sẽ là cái chỉ huy đứng ở hàng đầu. Cặp bài mà anh em hay phối hợp đấy chính là Antonia Shevchenko cộng với lại cỗ máy tác chiến. Thế thì cỗ máy tác chiến thì mình sẽ cho học là cái kỹ năng tăng về hỏa lực của pháo lên đến 30% của thần công sấm sét. Thần công sấm sét thì hầu như là phế, cho nên là anh em sẽ chỉ đầu tư vào một cái kỹ năng là tăng cường hỏa lực của pháo thôi. Còn lại thì có bao nhiêu thì chúng ta chơi bấy nhiêu, còn không thì thôi. Còn tiếp theo nữa là chúng ta sẽ chỉ có thể triển khai được một cái kỹ năng mà không phải thuộc dạng tấn công, thì mình khuyến cáo anh em có thể chọn là kháng sát thương nổ hoặc là kháng sát thương nhá. Kháng sát thương của hoặc là độ bền, tăng cường về độ bền này lên đến 35% này, hoặc là tăng kháng sát thương nổ cũng như là tăng kháng sát thương của các đơn vị của pháo. Đây tăng kháng sát thương có 15% này cũng được, hoặc là kháng sát thương nổ lên đến 50%, tùy chúng ta thôi. Thì mình vẫn khuyến cáo, mình vẫn nghiêng về cái kháng sát thương nổ nhiều hơn. Thì khi mà mình cho nó học như thế này thì hầu như là nó sẽ tối ưu hóa được, là bởi vì là cô nàng gọi là cô nàng thiên sứ ánh sáng này thì hầu như là nó sẽ chỉ có tác dụng ở trong giai đoạn đầu khi anh em mà chúng ta đi chiến dịch, còn hầu như là chúng ta không có dùng cô nàng này nhiều, cho nên là đầu tư vào một cái kỹ năng mà tăng cái phần sát thương, kháng sát thương nổ lên đến 50% cũng là một điều tuyệt vời. Còn hoặc là nếu không anh em sẽ dùng cái sĩ quan khác, ok. Còn thần công sấm sét thì như mình vừa phân tích nó là phế, nhưng mà cái skill này của anh ta vẫn có giá trị cho các đơn vị pháo. Vậy là cái cặp bài mà Antonia Shevchenko cộng với lại thần công cộng với lại cỗ máy chiến tranh dành cho pháo sẽ là một cái cặp bài rất là tuyệt vời, và đâu đó cái kỹ năng dùng để học tập nó cũng rất là hay. Anh em có thể tham khảo một kỹ năng này, ngoài ra còn có rất nhiều các kỹ năng khác mà chúng ta có thể phối hợp cho Antonia Shevchenko học, cũng như là thần gọi là cỗ máy tác chiến để học nhé. Nhưng mà quay trở lại là đối với cái cô nàng là nữ thần tự do này thì mình khuyến cáo anh em cày chay, anh em nông dân không có nhiều điều kiện thì chúng ta có thể dùng 180 tượng vàng từ cái quầy rượu để có thể kích hoạt được cái kỹ năng này của cô lên đến tối đa, lên đến 40% hỏa lực, một cái con số rất lớn, hoặc là lên đến 30% thôi là đã dùng được rồi, nhưng mà bởi vì nó đã hơn rất nhiều các sĩ quan khác rồi. Ok, rồi có lẽ là clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip khác liên quan đến phối hợp kỹ năng sĩ quan cho phiên bản mới ở 7.0 làm sao cho hiệu quả và tối ưu cho nông dân. Ok, còn bây giờ goodbye, see you again.